Đây là tàu sân bay lớp Queen Elizabeth, nữ hoàng Elizabeth. Nó là con tàu có trọng tải lớn nhất mà Anh từng chế tạo trong lịch sử và cũng là ngôi sao chủ bài trên biển hiện nay của họ. Tàu sân bay lớp Queen Elizabeth có lượng dã nước tiêu chuẩn là 65.000 tấn, lượng dã nước đầy tải có thể đạt trên 70.000 tấn. Đây là lớp tàu có lượng dã nước lớn nhất châu Âu hiện nay. Với chiều dài 284 m, rộng 73 m và cao 56 m, xét về kích thước, nó hoàn toàn đè bẹp người bạn cũ của họ, chiếc Charles de Gaulle của người Pháp. Nhưng nếu so sánh về khả năng tác chiến thì điều đó chưa chắc chắn. Anh Quốc vốn là một cường quốc biển lâu đời. Họ không chỉ phát minh ra tàu sân bay, mà phần lớn các thiết bị trên tàu sân bay hiện nay cũng đều do người Anh phát minh, bao gồm máy phóng hơi nước, dây hãm đà, đường băng góc chéo, vân vân. Tuy nhiên, lớp Queen Elizabeth lại không kế thừa những cấu hình này, mà áp dụng tổ hợp cất cánh kiểu nhảy cầu, ski jump và hạ cánh thẳng đứng. Phương thức cất hạ cánh này thường chỉ được sử dụng trên các tàu đổ bộ tấn công. Điều này dẫn đến việc dòng máy bay trên hạm có thể lựa chọn cho tàu sân bay lớp Queen Elizabeth hiện nay trên thế giới chỉ có đúng một loại. Đó chính là F-35B. Tàu sân bay có thể chở tối đa hơn 40 máy bay. Cấu hình thông thường lý tưởng bao gồm 2 phi đội, mỗi phi đội gồm 12 chiếc F-35B cùng 14 trực thăng Merlin, trong đó 9 chiếc cấu hình chống ngầm và 5 chiếc cấu hình cảnh báo sớm. Khi tác chiến ven biển, tàu sẽ chở hỗn hợp bao gồm trực thăng vận tải Chinook, trực thăng vũ trang Apache và trực thăng đa năng Wildcat. Người Anh đã đóng tổng cộng 2 tàu sân bay loại này, lần lượt là tàu số 1 R-08 HMS Queen Elizabeth và tàu số 2 R-09 HMS Prince of Wales, thân vương xứ Wales. Nếu hai con tàu này được triển khai theo tình trạng lý tưởng, kết hợp với hạm đội hộ tống hùng hậu, thì sức mạnh của nhóm tác chiến 2 tàu sân bay là không thể xem thường, ít nhất cũng xứng đáng với cái tên cường quốc biển lâu đời. Tuy nhiên, nhìn vào thực tế hiện tại, khoảng cách để đạt được khả năng chiến đấu hoàn toàn vẫn còn khá xa. Không chỉ không gom đủ số lượng máy bay trên hạm, người Anh thậm chí từng có ý định bán tàu Prince of Wales cho người khác. Nhưng hai gã khổng lồ tốn 8 năm chế tạo với tổng chi phí hơn 7,6 tỷ bảng Anh này, rốt cuộc là loại tàu sân bay như thế nào? Chào mừng đến với Beam & Mer Military. Tiếp tục chương trình tiêu điểm khí tài quân sự các nước. Hôm nay, chúng ta hãy nói về ánh tà dương của Anh Quốc, tàu sân bay lớp Queen Elizabeth. Vào những năm 60 của thế kỷ trước, trong thời kỳ chiến tranh lạnh, hai phe đối đầu đang ở thế nước sôi lửa bỏng. Các loại vũ khí kiểu mới xuất hiện tầng tầng lớp lớp. Dòng lũ thép của Liên Xô tại Đông Âu luôn trong thế hổ đói rình mồi. Họ tuyên bố rằng một khi xung đột nổ ra, gót sắt của Xô Viết có thể san phẳng châu Âu chỉ trong vòng một tuần. Một điều hiển nhiên là các nước Tây Âu hoàn toàn không phải là đối thủ của Liên Xô. Việc đối đầu trực diện chắc chắn là không khả thi. Họ chỉ có thể tìm cách trì hoãn cục diện chiến tranh để chờ viện trợ của Mỹ. Vì vậy, các đồng minh châu Âu của NATO có nhiệm vụ chính trên Đại Tây Dương là phá vỡ sự phong tỏa của tàu ngầm Liên Xô, đảm bảo sự thông suốt của các tuyến đường tiếp tế trên biển. Còn về việc ai sẽ đối đầu trực diện với người Liên Xô, đó là việc người Mỹ cần lo nghĩ. Thêm vào đó, trong thời kỳ chiến tranh lạnh, tài chính của Anh eo hẹp, không đủ sức duy trì hạm đội hải quân quy mô khổng lồ như xưa. Dưới bối cảnh kép đó, vào những năm 70 của thế kỷ trước, người Anh đã từ bỏ kế hoạch tàu sân bay cỡ lớn mới, lùi một bước để cho ra đời tàu sân bay lớp Invincible, vô địch. Loại tàu này chủ yếu mang theo máy bay chiến đấu cất hạ cánh thẳng đứng và trực thăng, nhằm đáp ứng các nhiệm vụ chống ngầm và giành quyền kiểm soát không gian biển ở mức độ nhất định. Nào ngờ năm 1982, chiến tranh Falkland bùng nổ. Lúc này, Hải quân Hoàng gia Anh chỉ có 2 tàu sân bay hạng nhẹ. Máy bay mang theo đều là chiến đấu cơ Harrier. Harrier nổi tiếng là chân ngắn, tầm hoạt động ngắn. Nếu áp dụng kiểu cất cánh nhảy cầu, ski jump, bán kính tác chiến vào khoảng 400 km. Còn nếu sử dụng phương thức cất hạ cánh thẳng đứng, bán kính này chỉ còn con số 92 km thảm hại. Điều này khiến người Anh trong cuộc chiến không thể duy trì việc tuần tra trên không với cường độ cao.
Hơn nữa, do trực thăng cảnh báo sớm trên tàu sân bay cung cấp phạm vi cảnh báo quá nhỏ, Hải quân Hoàng gia Anh buộc phải bố trí vài chiếc tàu khu trục Type 42 ở phía trước hạm đội để làm tàu cảnh giới radar. Kết quả là họ phải trả cái giá quá đắt. 2 chiếc bị đánh chìm, 1 chiếc bị hư hại nặng. Trận chiến Falkland đã khiến người Anh hiểu ra rằng loại tàu sân bay cỡ nhỏ này là không khả thi, đánh trận không đủ dùng. Đường là đế quốc Đại Anh thì cũng phải làm tàu sân bay cỡ lớn. Do đó, vào những năm 90 của thế kỷ trước, người Anh bắt đầu bắt tay vào nghiên cứu phát triển thế hệ tàu sân bay tiếp theo để thay thế lớp Invincible hiện có. Ban đầu Hải quân Hoàng gia Anh đưa ra 7 phương án thiết kế tàu sân bay khác nhau, bao gồm tàu sân bay cỡ nhỏ, cỡ trung và cỡ trung lớn. Tổng cộng họ đã thiết kế 9 kích thước thân tàu khác nhau. Về phương thức cất hạ cánh cũng bao gồm cất cánh bằng máy phóng, cất cánh kiểu nhảy cầu và cất cánh thẳng đứng. Họ còn cân nhắc 2 phương án tiết kiệm tiền. Một là mua tàu hàng có sẵn về cải tạo, 2 là tiến hành hiện đại hóa quy mô lớn đối với tàu sân bay lớp Invincible. Tổng cộng có 30 phương án. Về máy bay trên hạm, họ cũng đứng trước sự lựa chọn giữa Rafale, Typhoon, F-18, F-35B và F-35C. Sau khi sàng lọc và cân nhắc kỹ lưỡng qua nhiều tầng, người Anh quyết định vẫn đi theo con đường cũ của lớp Invincible. Áp dụng tổ hợp cất cánh nhảy cầu và hạ cánh thẳng đứng, nhưng kích thước sẽ lớn tương đương 2 chiếc Invincible cộng lại. Dự án trải qua nhiều năm phát triển và thay đổi. Con tàu đầu tiên, HMS Queen Elizabeth, cuối cùng được khởi động vào năm 2009, hạ thủy năm 2014 và đưa vào biên chế cuối năm 2017. Đã nói xong phần nguồn gốc, dưới đây chúng ta hãy cùng nói về chi tiết thiết kế cụ thể của tàu sân bay lớp Queen Elizabeth. Khác với tất cả các tàu sân bay khác trên thế giới hiện nay, lớp Queen Elizabeth là loại duy nhất được thiết kế với 2 đảo thượng tầng. Thiết kế này chủ yếu nhằm nâng cao xác suất sống sót của tàu sau khi bị tấn công. Trong Thế chiến II, tàu sân bay HMS Ark Royal của Anh đã bị ngư lôi từ tàu ngầm Đức đánh trúng, dẫn đến khoang máy bị ngập nước và tàu mất động lực. Chỉ một quả ngư lôi đã tiến một tàu sân bay lên đường. Nếu hệ thống đẩy của HMS Ark Royal có thiết kế dự phòng, bi kịch như vậy lẽ ra đã có thể tránh được. Do đó, trên tàu sân bay lớp Queen Elizabeth có 2 hệ thống đẩy độc lập. Một khi một hệ thống gặp sự cố, hệ thống kia vẫn đủ sức duy trì để tàu quay về cảng. Nhưng điều này sinh ra một vấn đề, bởi vì mỗi hệ thống đẩy đều cần tua bin khí và đường ống xả riêng biệt. Đường kính ống xả vào khoảng 2,4 mét và thiết kế ống khói không thể uốn cong tùy tiện. Điều này có nghĩa là ống xả cơ bản phải được bố trí thẳng đứng ngay phía trên tua bin khí. Mà những thiết bị này cơ bản đều được đặt sâu trong thân tàu, nên thiết kế đảo thượng tầng của lớp Queen Elizabeth không có quá nhiều lựa chọn. Hoặc là giống như tàu sân bay lớp Invincible thế hệ trước, sử dụng một đảo thượng tầng siêu dài để chứa cả 2 bộ ống xả, hoặc là sử dụng cấu hình 2 đảo thượng tầng, đảo đôi. Hiển nhiên là so với đảo thượng tầng siêu dài, đảo đôi vẫn có rất nhiều ưu thế. Thứ nhất, diện tích chiếm chỗ nhỏ hơn. Giữa 2 đảo có thể đặt một thang máy nâng hạ, giúp tăng tốc độ vận hành trên boong. Thứ hai, đảo đôi có thể phân chia nhiệm vụ. Tầm nhìn và vị trí xuất sắc của đảo phía trước giúp việc điều khiển gã khổng lồ này trở nên dễ dàng hơn. Các thủy thủ liên quan đến việc lái tàu, hàng hải đều nằm ở đảo phía trước. Còn đảo phía sau nằm gần khu vực hạ cánh hơn. Bức tường kính khổng lồ, văn bản gốc sai là ngôi sao lớn, cao 3 mét của nó, cung cấp tầm nhìn 290 độ, có thể thu trọn toàn bộ sàn đáp vào tầm mắt. Do đó, nhân viên kiểm soát không lưu, Flyco, đều nằm ở đảo phía sau. Ngoài ra, thiết kế đảo đôi khiến trọng lượng và kích thước của từng đảo riêng lẻ giảm đi đáng kể, yêu cầu về năng lực của xưởng đóng tàu cũng giảm theo tương ứng. 2 đảo có thể được chế tạo cùng lúc và lắp đặt riêng biệt. Điều này đối với ngành đóng tàu vốn đã sa sút của Anh mà nói, có ý nghĩa vô cùng to lớn. Tóm lại, mặc dù thiết kế đảo đôi trông có vẻ kỳ quặc, không hợp với xu hướng chủ đạo, nhưng so với thế hệ tàu sân bay Invincible thế hệ trước thì đã có sự nâng cấp lớn và chắc chắn là giải pháp tối ưu nhất trong điều kiện nền tảng công nghiệp hiện có của nước Anh. Về hệ thống động lực, lớp Queen Elizabeth là tàu sân bay cỡ lớn đầu tiên sử dụng tua bin khí. Trên các tàu chiến truyền thống, tua bin hơi nước thường điều khiển trực tiếp chân vịt thông qua hệ thống truyền động cơ khí. Nhưng trên lớp Queen Elizabeth, tua bin khí đóng vai trò là máy phát điện, cung cấp điện năng cho toàn bộ con tàu. Động lực cần thiết cho hệ thống đẩy cũng được cung cấp bởi hệ thống điện, động cơ điện. Mặc dù so với tua bin hơi nước truyền thống,
hệ thống động lực hoàn toàn bằng điện, Full Electric Propulsion này vẫn còn thua kém về mặt công suất. Nhưng ưu điểm của nó nằm ở chỗ thiết bị liên quan có trọng lượng nhẹ, chiếm ít diện tích và năng lượng có thể được phân phối một cách linh hoạt. Thiết bị đẩy bao gồm 2 chân vịt 5 lá. Đường kính chân vịt là 6,7 mét, mỗi chiếc nặng tới 35 tấn. Khi vận hành ở công suất tối đa, nó có thể giúp tàu sân bay đạt tốc độ hơn 27 hải lý trên giờ, knots. Về hệ thống thang nâng, lớp Queen Elizabeth có tổng cộng 2 thang máy, đều nằm ở mạn phải. Một chiếc nằm giữa hai đảo thượng tầng, chiếc còn lại nằm ở phía sau mạn phải tàu. Cả hai thang máy đều có tải trọng mức 70 tấn. Một lần có thể vận chuyển 2 máy bay chiến đấu F-35B và có thể đưa máy bay từ khoang chứa, hangar lên sàn đáp trong vòng 60 giây. Trên sàn đáp có thể đỗ tối đa 40 chiếc chiến đấu cơ F-35B. Nếu tính cả khoang chứa, tàu lớp Queen Elizabeth có thể mang theo tối đa hơn 70 máy bay theo cấu hình quá tải. Việc điều phối máy bay trên một con tàu khổng lồ như vậy không phải chuyện dễ dàng. Do đó, các nhân viên quản lý sàn đáp liên quan thường xuyên phải nghiên cứu các luồng di chuyển của máy bay. Phương pháp sử dụng cũng rất đơn giản và trực quan. Đó chính là trải một sơ đồ thu nhỏ của sàn đáp, văn bản góc sai là cái nẹp, lên một chiếc bàn dài. Máy bay chiến đấu được thay thế bằng các hộp giấy, bìa cứng, còn nhân viên mặt đất chỉ là những mô hình người Lego. Phương pháp này tuy trông đơn giản nhưng lại rất thực dụng. Các tuyến đường điều phối máy bay chính là được tối ưu hóa từng bước theo cách này. Để nâng cao hiệu suất xuất kích của máy bay trên hạm, hoạt động trên sàn đáp của lớp Queen Elizabeth áp dụng khái niệm tương tự như trạm bảo dưỡng của đua xe F1. Máy bay có thể hoàn thành việc tiếp nhiên liệu và nạp đạn dược, văn bản gốc sai là nhưng phải, đồng thời tại cùng một vị trí, giúp tiết kiệm đáng kể thời gian. Trong điều kiện lý tưởng, tàu sân bay lớp Queen Elizabeth có thể cho cất cánh 24 máy bay chiến đấu trong vòng 15 phút và thu hồi toàn bộ trong vòng 24 phút. Tối đa một ngày có thể thực hiện 150 lượt xuất kích. Tuy nhiên, hiệu suất xuất kích này chỉ là tình huống tối ưu nhất và vẫn chưa được kiểm chứng thực tế. Tàu sân bay lớp Queen Elizabeth tuy có kích thước khổng lồ, nhưng nhờ được trang bị lượng lớn thiết bị tự động hóa nên chỉ cần 679 thủy thủ là có thể hoàn thành mọi nhiệm vụ. Nếu cộng thêm cả thành viên của phi đoàn máy bay, con số này sẽ tăng lên 1.600 người. Để so sánh, tàu Charles de Gaulle có lượng dã nước đầy tải chỉ 42.000 tấn, nhưng lại cần cấu hình nhân sự hơn 2.000 người. Ít người hơn, đổi lại là không gian sống tương đối rộng rãi và sung túc hơn. Tàu sân bay lớp Queen Elizabeth có tổng cộng 17 tầng, trong đó 8 tầng trên boong và 9 tầng dưới boong. Tổng cộng có hơn 3.000 khoang phòng. Trên tàu có 5 khu tập thể hình để đảm bảo các thủy thủ dù đang lênh đênh trên biển vẫn có thể rèn luyện đầy đủ. Ngoài phòng gym ra, sàn đáp, boong tàu cũng là khu vực hoạt động được các thủy thủ yêu thích. Họ có thể chạy bộ, tắm nắng, chơi các môn thể thao tại đây. Thậm chí còn có thể tụ tập cùng bạn bè để thực hiện những nghi thức tôn giáo bí ẩn. Đôi khi, họ còn tổ chức tiệc nướng barbecue và các buổi tiệc tùng để xả hơi thật thoải mái. Ngoài ra, trên tàu sân bay còn có một rạp chiếu phim, một phòng giặt ủi và một phòng dành cho việc cầu nguyện của thủy thủ đoàn. Đáng nhắc tới là, trên lớp Queen Elizabeth, đặc biệt có mục sư hải quân chuyên trách. Đây là người để các thủy thủ có thể trút bầu tâm sự những khi căng thẳng. Về mặt ăn uống, trên tàu sân bay có tổng cộng 67 đầu bếp, mỗi ngày cung cấp 4 bữa ăn cho thủy thủ đoàn. Chủng loại thức ăn cũng rất phong phú. Nhìn hình thức thì có vẻ không tệ, nhưng còn ăn có ngon hay không thì không biết được. Ám chỉ định kiến về đồ ăn Anh. Điều thú vị là một trong những bếp trưởng trên tàu sân bay là người Hồi giáo. Đối với anh ấy, việc chế biến thịt lợn vẫn là một thử thách khá lớn do quy định tôn giáo cấm kỵ thịt lợn. Thủy thủ đoàn có tổng cộng 4 khu vực ăn uống lớn. Khu lớn nhất có thể cung cấp 960 suất ăn trong vòng 1 giờ. Tại đây, khoai tây chiên là món ăn được ưa chuộng nhất. Bệnh viện trên tàu, khu y tế, có tổng cộng 8 giường bệnh, bao gồm cả phòng phẫu thuật và phòng khám nha khoa, được biên chế 11 nhân viên y tế. Về mặt lưu trú, các thủy thủ cơ bản đều ở trong phòng 8 người. Tuy nhiên, họ sẽ để trống 2 giường để tận dụng làm ghế sofa, nên không gian tổng thể vẫn rất rộng rãi. Sau khi kéo rèm giường lại, họ vẫn có được một chút không gian riêng tư.
Vậy là đã nói xong về cuộc sống trên tàu sân bay. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng nói về lịch sử hoạt động, quá trình phục vụ của hai con tàu này. Tàu HMS Queen Elizabeth chính thức được đưa vào biên chế cuối năm 2017. Đến tháng 10 năm 2018, con tàu thực hiện chuyến hải trình vượt đại dương đầu tiên, hướng tới Mỹ để thăm viếng và thực hiện các thử nghiệm cất hạ cánh liên quan đến tiêm kích F-35B. Theo lẽ thường, một sự kiện như vậy sẽ thu hút chặt chẽ sự chú ý của công chúng hai nước Anh và Mỹ. Tuy nhiên, tiêu đề trang nhất của các hãng truyền thông lớn lại bị một sự kiện khác chiếm sóng hoàn toàn. Sau khi tàu Queen Elizabeth cập bến New York, các thủy thủ đoàn trải qua chuyến hải trình dài đằng đẵng, cuối cùng cũng có cơ hội nghỉ ngơi. Mọi người đều đổ bộ lên bờ để trải nghiệm cuộc sống về đêm của New York. Thế nhưng, sau khi đã cơm no rượu say, rắc rối bắt đầu ập đến. Một câu chuyện địa phương đang trở thành tin tức nóng hổi ở bờ bên kia đại dương. 6 thủy thủ người Anh đã bị bắt giữ tại bãi biển Jacksonville. Họ bị buộc tội có hành vi bạo lực liên quan đến rượu bia. 2 người trong số đó đã phải bị khống chế bằng súng điện taser. Một người do chống đối khi bị bắt và một thủy thủ khác do gây rối trật tự công cộng. Gần như chỉ sau một đêm, tin tức về việc các thủy thủ Anh bị bắt giữ đã lan truyền khắp hai bờ Đại Tây Dương. Vốn dĩ đây phải là một cơ hội tuyệt vời để quảng bá cho tàu sân bay mới, nhưng kết quả lại biến thành vụ việc thủy thủ vi phạm pháp luật và còn chống người thi hành công vụ, khiến Hải quân Hoàng gia Anh mất hết thể diện. Ngoài vụ bê bối này ra, tàu Queen Elizabeth còn từng xảy ra một sự cố khác do nhân viên kỹ thuật quên tháo tấm che chống mưa rain cover ở cửa hút gió, dẫn đến việc một chiếc tiêm kích F-35B lao thẳng xuống biển. Tuy nhiên, nếu so sánh với con tàu số 2 HMS Prince of Wales, thân vương xứ Wales, thì hành trình của Queen Elizabeth vẫn còn được coi là khá suôn sẻ. Tàu Prince of Wales mới thực sự là kẻ có số phận lận đận triền miên. Số phận con ghẻ của tàu HMS Prince of Wales A09. Quay ngược lại năm 2010, năm đầu tiên tàu Queen Elizabeth vừa được khởi đóng, chính phủ Anh đã tổ chức một cuộc họp đánh giá an ninh và quốc phòng chiến lược mới. Kết luận của cuộc đánh giá là cả 3 quân chủng, hải, lục, không quân của Anh đều phải tiến hành tối ưu hóa. Một lượng lớn vũ khí trang bị cần phải cắt giảm quy mô. Ngân sách quốc phòng buộc phải giảm 7,7% trong vòng 4 năm. Đối với những quái thú đốt tiền như tàu sân bay, chính phủ Anh đi đến kết luận họ chỉ cần một chiếc tàu sân bay chứ không phải 2. Tuy nhiên, lúc này hợp đồng đóng tàu đã ký xong xuôi. Nếu bây giờ hủy bỏ kế hoạch đóng con tàu thứ 2 thì khoản phí phạt tổn thất đi kèm còn cao hơn cả chi phí tiếp tục đóng. Vì vậy, họ đành phải nhắm mắt đưa chân mà đóng tiếp. Ban đầu, chính phủ Anh dự định sau khi đóng xong sẽ bán thẳng cho nước khác hoặc đưa vào niêm cất, nghỉ hưu ngay lập tức. Nhưng may thay, ý định này không duy trì quá lâu. Tại hội nghị NATO năm 2014, Thủ tướng Anh David Cameron đã đích thân tuyên bố tàu Prince of Wales sẽ không bị bán hay niêm cất, mà sau khi hoàn thành sẽ gia nhập Hải quân Hoàng gia đúng hạn và bắt đầu phục vụ. Thông thường, câu chuyện đến đây lẽ ra phải trở nên thuận buồm xuôi gió, nhưng đối với tàu Prince of Wales, đây mới chỉ là sự khởi đầu của vận hạn. Tháng 12 năm 2019, tàu Prince of Wales chính thức bước vào con đường phục vụ. Nhưng chưa được bao lâu, tháng 5 năm 2020, đường ống nước trên tàu sân bay bị vỡ, dẫn đến việc một số khoang phòng bị ngập nước. Người Anh mô tả sự kiện này là sự cố nhẹ. Mặc dù vậy, như một biện pháp phòng ngừa, tàu Prince of Wales vẫn phải ngừng chạy thử trên biển và quay trở về cảng nhà. Chưa yên ổn được mấy ngày, đến tháng 10 năm 2020, trên tàu lại xảy ra một trận lụt nghiêm trọng hơn. Khoang chứa của hệ thống chữa cháy, buồng máy bị ngập nước hơn 24 giờ đồng hồ, dẫn đến việc thiết bị điện bị hỏng hóc. Không còn lựa chọn nào khác, tàu Prince of Wales buộc phải nằm trong ụ nồi để sửa chữa suốt 8 tháng trời. Kế hoạch đã được chuẩn bị từ lâu là sang Mỹ để tiến hành thử nghiệm tiêm kích F-35B cũng buộc phải hủy bỏ. Chưa hết đâu,
Tháng 8 năm 2022, tàu Prince of Wales rời cảng nhà để cùng Hải quân Mỹ và Hải quân Canada tham gia diễn tập huấn luyện. Lần này đúng là dịp để cho các đồng minh được mở rộng tầm mắt, chứng kiến thế nào là tấu hài. Cuộc diễn tập còn chưa bắt đầu, tàu Prince of Wales lại gặp sự cố máy móc, buộc phải neo lại tại đảo White để chờ kiểm tra. Sau khi thợ lặn xuống kiểm tra, họ phát hiện chân vịt bên phải và trục dẫn động bị hư hỏng nghiêm trọng. Tàu bắt buộc phải quay về cảng nhà để lên đà sửa chữa. Sau sự kiện này, trong nội bộ Hải quân Anh, tàu Prince of Wales bị gán cho cái danh hiệu là con tàu đen đủi. Tuy nhiên, may mắn là người chị em của nó, tàu Queen Elizabeth, không gặp phải vấn đề tương tự. Nhìn chung, biểu hiện hiện tại của lớp tàu sân bay Queen Elizabeth vẫn chưa được như ý, còn cách trạng thái lý tưởng khá xa. Nhưng đây cũng không phải điều gì đáng ngạc nhiên, bởi lẽ bất kỳ loại vũ khí nào trong giai đoạn đầu mới ra mắt cũng đều ít nhiều trải qua các vấn đề, huống chi là loại quái vật khổng lồ như tàu sân bay. Hãy nhìn xong lớp Ford của Mỹ, hệ thống máy phóng điện tử và hệ thống dây hãm đà tiên tiến cũng hỏng hóc liên tục. Tàu Charles de Gaulle của người Pháp không những chạy không nhanh mà còn từng xảy ra sự cố rụng cả chân vịt khi đang hành trình. Còn tàu Kuznetsov của Nga thì càng khỏi phải nói, cháy nổ, khói đen mù mịt, rơi máy bay, chết máy giữa đường, không thiếu món nào. Vì vậy, muốn đánh giá thực lực chân chính của lớp Queen Elizabeth còn phải nhìn vào toàn bộ quá trình phục vụ của nó, xem sự thể hiện trong tương lai thế nào. Dù sao thì tàu Charles de Gaulle của Pháp giai đoạn đầu cũng va vấp, tai nạn liên miên, nhưng sau khi đi vào quỹ đạo, nó thực hiện nhiệm vụ không ngừng nghỉ. Tính đến năm 2017, Charles de Gaulle đã thực hiện hơn 40.000 lượt xuất kích. Ở cấp độ thực chiến, có thể nói là chỉ đứng sau tàu sân bay của người Mỹ. Nếu mọi người hứng thú với tàu Charles de Gaulle, có thể tìm xem video kỳ trước nhé. Ok, đó là toàn bộ nội dung của video này. Nếu thấy hay thì đừng quên bấm 3 nút like, share, subscribe. Muốn xem khí tài quân sự nào thì bình luận cho tôi biết, chúng tôi sẽ sắp xếp từng cái một. Hẹn gặp lại ở video sau.